Thì tôi vào phòng học luôn. On va continuer sur une thématique qui est différente et qui est la maladie thromboembolique veineuse dans le cadre des patients atteints de cancer. C'est une situation qui n'est pas exceptionnelle et l'enjeu est de savoir quelles sont les implications thérapeutiques qui peuvent nous impacter en tant que radiologue et qu'est-ce qu'il faut qu'on décrive parce que ça va impacter la prise en charge du patient. Thì chúng ta sẽ chuyển qua một cái lĩnh vực khác là bạn bệnh lý đường tắc tuyến phổi thực quản tên là bệnh nhân ung thư. Thì đây là một cái lĩnh vực khá là chuyên sâu và chúng ta sẽ tập trung vào khai thác về các cái xử lý, chúng ta sẽ xử lý như thế nào để tương đối với một bác sĩ chẩn đoán này và ta sẽ cần phải ghi nhận những hình ảnh nào khi chúng ta làm phim. C'est une présentation qui est très orientée vers la thérapeutique. C'est pour ça qu'elle va être parfois raccourcie pour ne pas aller trop dans la thérapeutique. Thì đây là một bài giảng khá là chuyên sâu về chẩn đoán và cả về trị bác thiệt nữa, nên là một số slide thầy sẽ là bỏ qua để mà lại thời gian trình bày. Ok, on va commencer par une situation clinique. Vous suivez un patient pour un adénocarcinome pulmonaire T4, donc une tumeur localement très avancée, métastatique, avec un ganglionnaire M3. Il a un traitement par sel de platine et immunothérapie, on en est à sa 3e cure. Et malgré son traitement, la maladie progresse cliniquement et cliniquement il se dégrade avec développement d'un syndrome cave supérieur et des adénomégalies sus-claviculaires droites qui grossissent. Thì trường hợp lâm sàng thì là một bệnh nhân có cái ung thư tuyến mô tế bào phổi giai đoạn tiến triển, có cả tê bổ và có di căn, đang điều trị 3 loại thuốc bảo trì và qua 3 đợt điều trị rồi. Tuy nhiên hiện tại bệnh nhân có tiến triển của ung thư, có tình trạng biểu hiện của hội chứng trên mặt trên và xuất hiện các cái hạt ở vùng tường đong phải đã tích cực bệnh nhân này được CT để đánh giá. Donc ce patient vous est adressé pour un scanner thoracique pour réévaluer sa maladie oncologique. Le patient arrive de chez lui, il n'est pas hospitalisé. Et vous êtes le radiologue qui allait découvrir le scanner. Vâng, có anh tiểu viên thể đạt nâng cao vai trò là bác sĩ chẩn đoán này mà sẽ đọc phim CT chụp đánh giá lại của bệnh nhân này thì là bệnh nhân tại cả ngoài trú và chưa được nhập viện và nên là bác sĩ chẩn đoán này sẽ đọc phim bệnh nhân này. Alors voici le scanner du patient. Vâng, đây là hình ảnh CT ngực có tên thuộc của thiên điện mạng sau tiêm 70 giây. Cái số phức tắc chỉ quan sát cái tổn thương. On peut voir déjà un certain nombre d'anomalies, on va le faire modifier une fois comme ça pour faire une idée. Donc on avait dit qu'il y avait des adénomégalies sus-claviculaires droite, donc elle se voit bien. Il y a sa masse hilaire du côté droit également. Il y a manifestement des métastases, notamment au niveau surrénal à droite. Il y a d'autres choses. Thì chúng ta thấy là ngoài tổn thương ta là về tiến sĩ bệnh nhân, tức là cái hạt ung thư đo bên phải, cái khối tổn thương nhằm khối là nổi mô phổi bên phải, cái khối ung đổ phổi phải. Thì mọi người có ghi nhận được các tổn thương khác nào khác hay không? Maintenant, voici le parenchyme pulmonaire, le phổi. Les masses parenchymateuses sont évidentes dans le lobe supérieur. Thì tổn thương nhằm khối nó có ung thư trên phổi phải khá là rõ rồi đúng không? Donc voici quelques images clés. Đây là các cái hình ảnh quan trọng, hình ảnh chính của người ta này. Thì đây những cái tổn thương chính đến cái CT phổi như thế này, CT ngực. Tiếp theo là hình ảnh corona tính thấp và cả tổn thương mạch máu.
Donc on voit que le cancer a progressé par rapport à l'examen initial. Par ailleurs, vous avez le choix, est-ce qu'il existe un envahissement du tronc veineux brachiocéphalique droit? Est-ce qu'il existe un volume pulmonaire sédentaire droite? Est-ce qu'il existe une thrombus dans le veine pulmonaire? Est-ce qu'il existe un dialyse du ventricule droit? Bên cạnh các tổn thương cụ thì nêu là biểu hiện so với hạt nữa. Ngoài ra thì chúng ta còn có các tổn thương khác nào kèm theo hay không? Thì có thể xem lựa chọn đây là cái câu hỏi nhiều lựa chọn từ 1 đến 4. Như trên slide thì đồng chí sẽ chọn về đáp án nào. Lưu ý là có nhiều lựa chọn, không phải là chỉ có một lựa chọn. C'est relativement simple, il existe effectivement un envahissement du tronc veineux brachiocéphalique droit et une embolie pulmonaire segmentaire du côté droit que l'on voit ici, avec cet envahissement vraiment du carrefour ici, l'embolie pulmonaire que l'on retrouve là, et puis cette masse néphrotique. Thì đáp án ở đây đang xuất hiện cái những tổn thương bao gồm là cái xâm lấn của tĩnh mạch ở cái đầu phải tại cái ngã ba và tĩnh mạch ở cái đầu và tĩnh mạch bên phải cái hình corona đến cùng hình corona bên trái đó. Ngoài ra thì tổn thương u phổi phổi phải thì có hình ảnh hoại tử. Ngoài ra thì 3 cái hình ASEAN còn lại của mạch máu ở đây chúng ta thấy là bị phổi đo phân thủy dưới phải và hình địa cung bên phải thì có đó cái tỷ lệ thất phải và thất trái để xác định cái mức độ nặng của cái thuyên tắc phổi này thì tỷ lệ điểm 1. Donc il n'y a pas de dilatation du ventricule droit. Le ventricule droit est moins large que le ventricule gauche, ce qui est rassurant. L'inverse est un signe de mauvaise tolérance d'une embolie pulmonaire. Thì cái tỷ lệ thất phải thất trái này dưới 1 cũng là không có cái sự giảm thất phải, nghĩa là không có cái biến chứng của thuyên tắc phổi, thì ta sẽ có biến chứng thuyên tắc phổi như cái tử vong của tim. Tuy nhiên ta thấy là có cái cạnh nhỏ phân thủy của mạch phổi có là được phổi bên trong. Donc, je vous rappelle que vous accueillez ce patient, vous venez de lui faire son scanner et vous lui découvrez une embolie pulmonaire et cette thrombose qui n'était pas connue. Maintenant, qu'est-ce que vous faites avec ce patient qui devrait rentrer chez lui normalement? Donc, l'enjeu, c'est évidemment de rechercher des signes de gravité qui nous inciteraient à ne surtout pas laisser repartir le patient. Ces signes de gravité, tous ces éléments-là sont des éléments qui peuvent se rencontrer dans le cadre d'une embolie pulmonaire. Certains d'entre eux, s'ils sont présents, constituent des signes de gravité. Donc, je vous demandais de choisir entre l'apparition d'une dyspnée, la présence d'une douleur thoracique, le fait que la saturation au doigt diminue, une hypotension artérielle, le fait que le patient soit déjà anticoagulé, si le ventricule droit est dilaté, si les artères pulmonaires sont occluses de manière proximale et si on utilise certains scores d'obstruction de l'unité artérielle. La question c'est quels sont parmi ces éléments les signes de gravité d'embolie pulmonaire. Thì hiện tại thì câu hỏi tiếp theo là bệnh nhân ở bậc cao trên 30 thì chúng ta phải vai trò thì cái đó là sẽ đọc về cái này thì từ khi cho bệnh nhân nào trong chúng ta thì chúng ta phải là đánh giá thêm các cái dấu hiệu nào khác ở bệnh nhân này thì ta thấy là sau ở chính phủ thì tổn thương là tiến triển và ngoài ra là xuất hiện thêm các cái hình ảnh xâm lấn của tĩnh mạch cái đầu bên phải và thuyên tắc phổi không thì ta sẽ tìm thêm những cái dấu hiệu nào ở bệnh nhân này để mà đánh giá thêm có cần chụp thêm hoặc là cần thêm những cái thi chụp khác hoặc là đánh giá thêm các xét nghiệm khác hay không. Thì mọi người chọn cũng là câu hỏi là nhiều lựa chọn trong số các lựa chọn trên ta sẽ đánh giá nhau. Alors, tous ne font pas le signe de gravité. Le fait qu'une dyspnée soit apparue, oui, ça c'est un signe de gravité, ça veut dire qu'il y a un retentissement respiratoire de l'embolie pulmonaire. Une hypotension artérielle, ça peut témoigner d'un choc et d'une mauvaise tolérance cardiaque de l'embolie pulmonaire. C'est évidemment un signe de gravité, comme la dilatation du ventricule droit dont on vient de parler.
Le fait que le patient soit déjà sous anticoagulation, c'est un signe de gravité parce que ça veut dire que le patient coagule très très facilement malgré un traitement anticoagulant curatif. Et ça veut dire qu'il a un cancer qui est très thrombophile. Thì đến đó là cái đã tức là chúng ta phải tin được dấu hiệu về mặt lâm sàng cũng là bệnh gì bệnh nhân nó sẽ phản ánh được cái mức độ nặng của tình trạng là tuyến tháp phổi cũng là tắc nghẽn tuyến phổi xuất lệnh về mặt các cái đông phản bệnh nhân. Thì dấu hiệu đầu tiên là khó thở xuất hiện hoặc tăng dần, rồi cái hào hạng động mạch ngay thì nó cũng phản ánh là cái ảnh hưởng của cái tuyến tháp phổi đến bệnh nhân. Tuyến tháp phổi mà mức độ nặng thì có thể gây ra sốc tim và gây hào hạng động mạch. Ngoài ra cái dấu hiệu thứ năm đó là bệnh nhân đang được điều trị chẩn đoán hay không. Nếu mà có đang điều trị chẩn đoán mà vẫn xuất hiện đến tuyến phổi tĩnh mạch sâu thì nghĩa là đây là một cái ung thư có tính là sinh huyết khối rất là mạnh, và đó là cũng là một điều là tiến đường nặng ở bệnh nhân này. La douleur thoracique n'est pas un signe de gravité, c'est un signe de révélation de l'embolie pulmonaire. La désaturation, ça peut être un signe de gravité. Tout dépend de la saturation en oxygène du patient à l'origine. C'est-à-dire que ce patient a un cancer et il est possible qu'il ait une hypoxémie chronique du fait de son cancer. Donc si sa saturation est à 94%, il faut savoir à combien il était avant. Thì ngoài ra có thể là giải thích về một trường bão hòa oxy động mạch cái PO2 thì ở bên này chúng ta phải biết cái chỉ số từ đó, chỉ số bình thường bệnh nhân sẽ là đã thấp hay chưa, và nếu nó vẫn còn giảm sau khi xuất hiện cái phổi này thì cũng là phản ánh mức độ nặng của bệnh nhân. Alors là, je présente ici le score PESI, qui est un score de sévérité d'embolie pulmonaire qui a été décrit il y a déjà une quinzaine d'années. Il existe une version simplifiée de ce score, et vous voyez que dans la version simplifiée de ce score, le simple fait que le patient soit atteint d'un cancer marque déjà un point. Or, en termes de pronostic, avec ce score simplifié, la présence c'est la même chose. Vous avez ici le score PESI simplifié. Le fait d'avoir un cancer marque déjà un seul point. C'est ce qui est présenté ici. Avec le score simplifié, un score de 1 point est suffisant pour multiplier par 11 la mortalité à 1 mois à cause de l'embolie pulmonaire. Traduction, un patient qui présente une embolie pulmonaire et qui a un cancer a 11 fois plus de risque de mourir qu'un patient qui a une embolie pulmonaire sans cancer. Thì đến sai là một cái thang điểm PESI thì giúp chúng ta đã nhắm cái mức độ nặng của cái tuyến tháp phổi ở bệnh nhân. Thì cái có phiên bản là gốc và phức tạp hơn, nó sẽ thấy có rất là nhiều cái chỉ số, ta còn 10, còn 30, hoặc có phiên bản là đơn giản hơn, đơn phải. Thì tất cả những cái yếu tố nguy cơ đó thì nếu mà có chúng ta sẽ cộng một, và cái bảng số 3 đó thì nó sẽ giúp ta thấy được là cái vai trò của cái bảng PESI mà mức độ đơn giản là nó cần bệnh nhân tăng 1 điểm thôi thì đã là lúc làm tăng cái nguy cơ tử vong, nguy cơ tử vong lên gấp 10 lần. Thì ở đây thì chúng ta nói đến là bệnh nhân tuyến tháp phổi mà không có ung thư, và sau đó bệnh nhân tuyến tháp phổi có ung thư thì nguy cơ tử vong có tăng lên 10 lần. S'il s'agit d'illustrer l'impact du cancer et de la maladie thromboembolique veineuse. Les patients qui ont un cancer ont 5 fois plus de risque de faire une maladie thromboembolique veineuse, et 30% des malades, des embolies pulmonaires ou des phlébites
est associé à un cancer. Thì trên hiện ra một cái nghiên cứu về cái tế bào của về phổi tĩnh mạch mà kết hợp với ung thư thì nó thấy là ở bệnh nhân mà chỉ là bệnh nhân mà bệnh nhân có ung thư thì có một nguy cơ xuất hiện phổi đến tăng thêm khoảng từ 20 đến 30%, còn ở bệnh nhân mà có ung thư sau đó không ung thư hoặc nguy cơ mắc phổi thì nguy cơ tỷ lệ tăng lên 5 lần. Et la maladie pulmono-embolique-veineuse est la deuxième cause de décès chez les patients atteints de cancer, juste après le cancer lui-même. Đây là điều đó này ta sẽ bệnh nhân có ung thư có bệnh tắc phổi thì cái thứ tắc phổi là cái nguyên nhân thứ hai gây tử vong. Ở bệnh nhân ung thư mà bị xịt sau thì tử vong là do cái ung thư bệnh nhân đó mắc phải. Tous les cancers ne sont pas équivalents. Ce qui nous intéresse ici, c'est plutôt la pathologie thoracique. Et donc, vous voyez que le cancer du poumon se trouve ici. Donc, malheureusement, le constat, c'est que les cancers qui ont le plus mauvais pronostic sont également ceux qui sont les plus pourvoyeurs de maladies thromboemboliques-veineuses. C'est probablement un biais dans l'association que je viens d'évoquer. Qu'est-ce qui est responsable? Le cancer ou la maladie thromboembolique-veineuse pour la mortalité, et les deux sont intimement liés. Plus le cancer est sévère, plus les pourvoyeurs de mortalité et de maladie thromboembolique-veineuse. Thì đến là một điều đó có thểเป็นmột vấn đề điều về nguy cơ của các bệnh lý thuyên tắc về phổi và tương quan về nó có nguy cơ tử vong với là các ung thư. Thì các nguy cơ này nó khác nhau tùy vào loại ung thư, và có thể là ung thư phổi, ung thư não nó cũng sẽ có mức độ là ung thư cao và trong cái nhóm nguy cơ xuất hiện phổi cũng như là nguy cơ tử vong. Sans surprise, les hémopathies, donc les lymphomes, typiquement, qu'on peut voir à la cage thoracique, sont très pourvoyeurs de maladies thromboemboliques-veineuses. Và cái nguy cơ của thuyên tắc phổi của phổi thuyên tắc tĩnh mạch, ung thư phổi là gần như tương đương với cả ung thư của máu, ung thư máu. C'est une cohorte qui a été récemment publiée. Vous voyez qu'on avait 145 000 patients qui ont été suivis pendant un certain temps. Parmi ces patients-là, 10% ont développé un cancer et 2500 patients ont développé une maladie thromboembolique-veineuse. Đây là một cái nghiên cứu khác mà nghiên cứu và theo dõi một cái cỡ nhỏ hoặc hơn 100.000 bệnh nhân nguy cơ xuất hiện các cái thuyên tắc về phổi liên quan đến ung thư cũng như là các cái bệnh lý thuyên tắc về phổi mà mình chẩn đoán từ khi ung thư xuất hiện. Nhau sẽ để đến 50% bệnh nhân mà có cái thuyên tắc về phổi là xuất hiện đến để ca ung thư trong cái thời gian theo dõi không bao nhiêu năm. Parmi ces patients avec une maladie thromboembolique-veineuse, la moitié était à mettre en lien avec le cancer. Et dans 10% des cas, la maladie thromboembolique-veineuse survenait avant le diagnostic du cancer. Ở đây thế này có thể là một nửa số bệnh nhân này là được chẩn đoán thuyên tắc về phổi cùng lúc với là ung thư, và 10% số đó là chẩn đoán thuyên tắc về phổi trước cả khi ung thư xuất hiện, tức là bệnh nhân được phát hiện ung thư sau khi mà xuất hiện cái phổi tĩnh mạch. Là encore, il est point important, quand on voit que 10% des maladies thromboemboliques-veineuses sont diagnostiquées avant le cancer, ça veut bien dire que rechercher
rechercher un cancer est impératif dans le bilan étiologique d'une thrombose veineuse profonde ou d'une embolie pulmonaire. Deuxième point, ça confirme ce que suggéraient les autres diapositives et les autres études. Effectivement, avoir une maladie comme l'embolie veineuse va majorer la mortalité du cancer. Thì nghiên cứu này có thể một cái điểm cần chú ý đó là tất cả bệnh nhân mà xuất hiện thuyên tắc huyết khối mà mới đến chẩn đoán thì cái tâm soát ung thư là điều gần như là rất là quan trọng và bắt buộc, và bệnh nhân với vừa ung thư mà vừa thuyên tắc huyết khối thì có tỷ lệ tử vong tăng gấp 3 thì cũng là so với người mà chỉ có ung thư thôi mà không có huyết khối. Alors le patient, finalement, vous l'avez évalué, il va très bien. Il va très bien, malgré son cancer. Il n'a pas de signe de gravité. Et donc, si vous êtes demandé, puisque c'est dans la vie de tous les jours, vous avez le patient qui arrive de chez lui, qui a son embolie pulmonaire. Qu'est-ce qu'on fait? Est-ce qu'on le laisse repartir chez lui? Est-ce qu'on l'allonge? Est-ce qu'on le laisse debout? Est-ce qu'on le laisse marcher? Est-ce qu'on l'assoit? Est-ce qu'on va aux urgences, en pneumologie? Thì chúng ta tiếp tục với cái ca lâm sàng đầu tiên đó, thì bệnh nhân sau khi được khám lại thì không có biểu hiện nào của thuyên tắc phổi cũng là xâm lấn của tĩnh mạch bị đau, tĩnh mạch tất cả cái đó không phải đó. Thì sau khi khám và biết ra không có biểu hiện nào thì chúng ta sẽ xử lý như thế nào với bệnh nhân này. Khi mà ta biết là có thuyên tắc phổi không tùy phải bệnh nhân, chúng ta sẽ chọn những phương án nào. Je ne suis pas convaincu que les recommandations qui affirment cela, mais c'est la vie de tous les jours qui n'est pas toujours dans les recommandations, qui ne correspondent pas toujours aux recommandations qui sont publiées. Un patient qui est parfaitement bien cliniquement, qui est stable, qui tolère bien son embolie pulmonaire, on serait tenté de le surveiller de manière, de le surveiller mais sans être trop sur des soins trop intensifs, puisqu'il tolère très bien. Néanmoins, une prise en charge hospitalière initiale est nécessaire pour une évaluation. Par ailleurs, le laisser marcher n'est pas conseillé si on considère qu'il s'agit d'une thrombose profonde des membres inférieurs, mais quand on voit que sa thrombose a été surconnue proveineuse, on peut se poser la question de le laisser déambuler quand même. Donc là, ce sont des questions de la vie de tous les jours où on ne sait pas toujours exactement quoi faire. Thì cái câu trả lời là như trên slide này là có các bệnh nhân nghỉ ngơi trên ghế, nó là thể chuyển qua cấp cứu hoặc là qua hấp sau khi đã có trao đổi qua điện thoại. Thì cái phương án xử lý này thì hầu như là chưa có được ghi nhận trong cả cái guideline, tức là cả guideline của việc cả hồi người ta vẫn chưa thống nhất về cách xử lý. Tuy nhiên là đối với những bệnh nhân mà có thuyên tắc phổi mức độ như thế nào thì chúng ta mới là được việc khi chưa có thống nhất. Vì vậy thì bệnh nhân này thì tốt nhất chúng ta vẫn nên chuyển đến khoa lâm sàng theo dõi. Và thứ hai là bệnh nhân cũng chưa có cái xét nghiệm về thế nào để xác định xem có cái yếu tố tĩnh mạch sâu ở chi dưới không, hoặc là ở vùng hạ, ở vùng bụng chấu không. Cho nên là tốt nhất chúng ta nên cho bệnh nhân là nghỉ ngơi và phải đi lại tại chỗ khi mà có một xét nghiệm tại là trừ. Alors, qu'est-ce que ça montre dans cette diapositive? C'est la découverte de thromboses veineuses profondes au niveau des membres inférieurs chez des patients qui présentent un cancer. La constatation, c'est que la découverte, elle est fortuite par hasard dans 2 tiers des cas, et surtout qu'en cas de thrombose veineuse profonde, eh bien, le patient présente des symptômes. C'est très rare que le patient ait une phlébite et une thrombose veineuse profonde des membres inférieurs et soit asymptomatique. Ce qui veut dire que votre patient qui fait une embolie pulmonaire au scanner, s'il n'a pas de symptômes au niveau des membres inférieurs, il est très peu probable qu'il ait une phlébite des membres inférieurs. Ce qui veut dire que peut vraiment se poser la question de le laisser marcher à la sortie du scanner. Thì để có thể là về cái tỷ lệ mà phát hiện về việc phổi tĩnh mạch sâu ở chi dưới mức độ ở tinh cơ bệnh nhân là chỉ 50%, nhưng mà phần lớn là trường hợp này là bệnh nhân không có triệu chứng
không có điều kiện là chi dưới thì hầu như là cái tỷ lệ mà có cái phẫu thuật sơ chi dưới kèm theo là rất là thấp. Và vì vậy là cái việc mà chúng ta cho bệnh nhân về đi làm tiếp tục hay là có thêm các xét nghiệm thế nào khác thì tùy thuộc vào cái điều là ý kiến của từng bác sĩ nói là. Alors, quel traitement on va explorer? Donc là, je vous ai mis directement la réponse, parce qu'en général, ce n'est pas trop le rôle du radiologue d'instaurer le traitement d'anticoagulation, mais je vais quand même vous parler des différentes anticoagulations de la maladie thromboembolique, parce que je pense qu'il y a certains éléments que nous sommes, qui est mieux que l'on connaisse avant les bilans diagnostiques. AOD, ce sont des anticoagulants directs, rivaroxaban ou apixaban, qui sont tout à fait indiqués, en particulier l'apixaban, dans le cadre de la maladie thromboembolique chez le patient cancéreux. Les héparines de macromoléculaires sont tout à fait indiquées également, typiquement les nosaparines. Les antivitamines K sont moins recommandés, ont moins de place que les traitements par héparine. De plus en plus, on va utiliser des traitements par anticoagulants directs, parce que mieux toléré qui évite les piqûres aux patients. Thì tiếp theo một câu hỏi thì nó hơi liên quan đến nó xa hơn so với là cái chức năng của trần đoán là thì ở những này thì có cái phổi của mạch phổi, thuyết tác phổi và cái thuyết tác của cái mặt cản đường phải thì chúng ta sẽ là dùng các cái thuốc kháng độc nào thì câu trả lời đó là tốt nhất là chúng ta phải sử dụng thuốc kháng độc đơn bổ trực tiếp thì nó được những nào tốt hơn so với các loại trần đoán khác. Ngoài ra thì có thể sử dụng Nicotin làm một phân tử thấp và được khuyến cáo nhiều hơn so với các kháng vitamin K. Et donc ces recommandations de l'Institut européen de cancérologie montrent effectivement qu'on a vraiment un choix assez vaste dans les traitements anticoagulants au tout début, à la phase d'entretien et de manière prolongée. Un élément important, c'est que tant que le cancer est actif et que le patient suit un traitement anticancéreux, eh bien, après la survenue du premier épisode, il est recommandé de maintenir l'anticoagulation au long cours. Dans d'autres termes, lorsque le patient a une embolie pulmonaire ou une thrombosis profonde, on introduit les anticoagulants et on ne les arrêtera pas tant que le cancer ne sera pas guéri. Thì ở đây là một cái nghiên cứu về sử dụng thuốc trần đoán của bệnh nhân có thuyết tác về phẫu thuật mạch và kèm theo ung thư. Thì thấy là tất cả giai đoạn từ giai đoạn cấp tính giai đoạn kéo dài thì có rất nhiều lựa chọn thuốc trần đoán từ heparin làm một phân tử thấp đến các thuốc kháng độc đơn bổ cũng như là các cái kháng vitamin K thì nó có rất nhiều lựa chọn. Và ngoài ra thì cái khuyến cáo này cũng nhấn mạnh là bệnh nhân có ung thư đang điều trị hoặc là đã diệt thì việc là duy trì thuốc kháng độc là được khuyến cáo và hơn so với là những bệnh nhân mà không có ung thư kèm theo. Và việc là sử dụng kháng độc một kéo dài và việc là khuyến cáo sử dụng cho đến khi mà ung thư được xác định là được điều trị và được suy giảm. Alors, vous savez que votre patient maintenant est sous anticoagulant, puisque ça vous a été précisé au moment de la demande d'examen. Eh bien, ce n'est pas parce que le patient est sous anticoagulant qu'il ne risque pas de refaire un nouvel épisode du fait de sa maladie cancéreuse. Ça a été évalué, on voit que les patients qui ont un cancer récidivent beaucoup plus la maladie thromboembolique que les patients qui n'ont pas de cancer. Par ailleurs, les patients qui ont un cancer saignent également de manière spontanée beaucoup plus facilement que les patients sans cancer. Donc, ils saignent plus et ils thrombosent plus. Thì đây là một cái nghiên cứu khác cho thấy là những bệnh nhân ung thư thì những thuyết tác về phẫu thuật mạch nó phức tạp hơn so với bệnh nhân mà không có ung thư rất nhiều. Và tóm tắt lại là bệnh nhân có ung thư thì bệnh nhân nguy cơ huyết khối cũng là huyết khối tái xuất hiện hoặc tái phát cao hơn và cái nguy cơ mà xuất huyết trong quá trình điều trị những bệnh nhân ung thư này cũng cao hơn so với những người không có ung thư. C'est extrêmement orienté vers les thérapeutiques médicamenteuses. Néanmoins, il y a un message important à retenir pour le radiologue, c'est qu'un patient qui a un cancer, il faut absolument, pour rechercher la maladie thromboembolique veineuse,
d'autant plus que le patient a déjà fait un épisode. Deuxième chose, ce n'est pas parce que le patient est anticoagulé qu'il ne va pas récidiver. Encore une fois, il récidive beaucoup plus. Et même si on a deux processus opposés, thrombose et hémorragie, la maladie cancéreuse favorise ces deux processus. Dernier point, parce qu'il faut maintenir l'anticoagulation au long cours tant que le cancer est actif, on a un dilemme. Anticoagulation pour prévenir la récidive, mais qui va majorer le risque de saignement. Vậy thì việc lâu nay như nói liên quan tới việc là điều trị hơn. Tuy nhiên thì bác sĩ chẩn đoán nặng có thể lưu ý điều gì, tức là những bệnh nhân mà có ung thư và thứ nhất là những bệnh nhân có ung thư thì chắc chắn ta phải chú ý nhiều hơn đến việc là khảo sát thể tiền bạc để mà loại trừ các cái thuyết tắc tiền mặt sâu, thuyết tắc phổi. Và những bệnh nhân đã có ung thư và đã có tiền sử huyết khối đã được điều trị thì tỷ lệ tái phát của huyết khối nó cao hơn, vì vậy ta cần phải chú ý hơn những bệnh nhân này. Và trong điều trị về chẩn đoán ở bệnh nhân mà huyết khối tiền mặt sâu trên nền ung thư thì nó luôn có một cái điều khó khăn, tức là bệnh nhân này thì nguy cơ bị xuất huyết cũng là rất là cao và nguy cơ tái phát rất là cao. Vì vậy là phải lựa chọn thuốc như thế nào và liều như thế nào thì luôn là một cái sự khó khăn và đau đầu cho bác sĩ. À titre informatif, il y a beaucoup d'études actuellement qui cherchent à évaluer ça, en particulier chez les patients qui présentent un cancer. Et ce qui est proposé maintenant, c'est de mettre une dose préventive qui va toujours éviter la récidive, limiter le risque de récidive, mais qui diminue fortement le risque de complications hémorragiques. Pourquoi est-ce que je vous donne ces détails sur la thérapeutique médicamenteuse des anticoagulants? Parce qu'on sait qu'en fonction du traitement anticoagulant, les complications du cancer seront différentes. Par exemple, un patient sous apixaban risque moins de saigner qu'un patient sous rivaroxaban. Un patient sous apixaban risque moins de récidiver qu'un patient sous rivaroxaban. Et donc ces éléments sont importants parce que nous, lorsqu'on fait notre scanner thoraco-abdominopelvien du suivi, on a besoin d'avoir ces facteurs de risque parce qu'on sait que le patient est plus ou moins à risque de thromboser ou de saigner. Les patients, dans ce cadre de maladie chronique, peuvent avoir des hématomes chroniques qui passent inaperçus et qu'il faut bien entendu dépister. Enfin, vous savez que dans le cas des maladies métastatiques, on a le risque de saignement intracrânien. Donc la connaissance du traitement anticoagulant pour l'interprétation de ces saignements intracrâniens peut être intéressante. Thì ở đây là một cái nghiên cứu khác có liên quan đến cái mối liên quan giữa cái liều thuốc kháng độc đơn uống sau đó cái nguy cơ xuất hiện huyết khối tiền mặt sâu cũng như nguy cơ xuất huyết thì có thể là nó đều tăng dần theo thời gian và nó giảm tương đối so với việc là từ cái dùng liều đầy đủ cho cái liều giá liều của cái kháng độc đơn uống thì chúng ta có thể về nói đến về mặt lâm sàng bác sĩ điều trị thôi, nhưng mà về bác sĩ chẩn đoán là chúng ta phải nhớ điều gì, tức là chúng ta phải nhớ là bệnh nhân này bệnh nhân mà đang được điều trị kháng độc cũng như là bệnh nhân chưa được điều trị thì đều có nếu mà có kèm theo ung thư thì đều có tăng nguy cơ xuất hiện của bệnh lý tim tắc huyết khối tiền mặt cũng như là tăng nguy cơ xuất huyết sau cái xuất huyết có thể là xuất huyết bụng hoặc là xuất huyết sọ, thì đó là chúng ta phải cảm giác cho biết được cái yếu tố nguy cơ nào để mà chỉ định thêm các xét nghiệm thế nào cần thiết để mà loại trừ các bệnh lý huyết khối cũng như là các cái xuất huyết bệnh nhân đang điều trị được đó. Passons à une autre situation, un autre patient qui a encore un cancer avec carcinome, cette fois-ci de l'ocular à gauche, avec des métastases cérébrales, la passe involontaire supérieure, et sur le scanner, on voit une petite hypodensité qui est accrochée ici à son cathéter de plaque. C'est tout petit, des fois c'est pas évident de faire la différence entre un artefact de durcissement ou une hypodensité qui correspond à un thrombus. Néanmoins, là on considère qu'il s'agissait d'un thrombus. Il est petit, mais il existe. Thì chúng ta có ba lâm sàng Việt Nam chúng ta có ung thư biểu mô tế bào phổi phía trên, giai đoạn CT3 có di căn đi năng nào mà không có
bệnh tiền mặt chủ trên, cái hình ảnh CT được thì ta thấy cái hình ảnh nào tức là nó có lưu ý là có một cái tổn thương và tỷ trọng mô bên bao quát cái các thế thái tiền mặt trung tâm các thế thái của cái mô bên tiền mặt. Ở bên này có cái mô bên tiền mặt để cái thứ thì cái đầu của các thế thái mà nằm ở trong cái tiền mặt chủ trên thì nó thể trong cái chủ trên đó nó có cái hình ảnh nghi ngờ là để khối bao quát các thế thái và cần phải phân biệt với các cái điều hạt do phân hóa trung tiên. Donc se pose la question de ce que l'on va proposer sur ce tonus qui est tout petit pourtant, une anticoagulation curative pour une durée limitée de contrat au long cours. Est-ce qu'il faut retirer ou non le PAC? Est-ce qu'il faut faire quelque chose sur la même cave supérieure ou simplement surveiller? Thì bên này đang nghi ngờ một cái huyệt khối nằm cạnh cái cá thể của vô tuyến tĩnh mạch trung tâm. Khi chúng ta có lựa chọn nào không thể là có thái độ xử lý nào đối với trường hợp bệnh nhân này, thế nên những nhân ung thư và có nghi ngờ huyệt khối của cái cá thể vô tuyến tĩnh mạch. Donc finalement, l'anticoagulation, elle est instaurée juste pour une durée limitée, pour montrer pourquoi. Le cathéter, il faut évidemment le laisser en place. Un cathéter de PAC qui est fonctionnel doit être laissé en l'absence de signe d'infection. Il n'y a pas de raison de le retirer. Et évidemment, il faudra surveiller. Thì đó là cả cái lựa chọn xử lý ở đây, ta sẽ có thể tổng thống điều trị 3 tháng và diễn biến để các cái chỗ sau khi kiểm tra cái chức năng của nó và hoàn bình thường không có bị tắc và tiếp tục theo dõi. Alors, il y a des éléments à prendre en compte en fait dans cet examen pour décider de la thérapeutique du patient. On voit ici son cathéter de PAC dans le tronc veineux luminé gauche, donc le tronc veineux moelle gauche. Et on voit que le tronc veineux est complètement rétracté, sténosé autour du cathéter. Et là, on voit juste la bouchon, hein, finalement, la veine lumière est complètement sténosée. Elle est sténosée, ce qui fait qu'on a tout ce réseau collatéral qui s'est développé, que l'on voit très bien ici, dans le médiastin. Ce qui veut donc dire que le drainage du côté gauche est conforme, mais suppléé par ces veines-ci. Thì cái này nó phản xạ thì là các cái khá trung thấp cái đường đi của cái các cái tĩnh mạch trung tâm đi từ đến vùng cổ ở bên trái đi vào về tĩnh mạch chủ trên vùng trung tâm bên phải thì có thể là các trên thì toàn bộ về tĩnh mạch mà tĩnh mạch ở đâu bên trái thì nó đã bị huyệt khối và nó téo nó đi toàn bộ và có thể là cái thân của cái tĩnh mạch đó nó hẹp và nó làm nó rất là nhỏ và xuất hiện trên các cái tung hoa ban thì ở vùng trung thấp trong cái quá trình chủ đó do hậu quả về tắc của cái tĩnh mạch. Et pourquoi est-ce que le patient est anticoagulé juste pour cette petite chose? Eh bien parce qu'on n'a pas du tout envie, à cause du cancer qui est un processus qui favorise la thrombose, que ce thrombus-là grossisse, s'étende et occlue complètement la même cave supérieure, alors qu'on a déjà perdu un axe au niveau de la nage supérieure gauche. Thì bệnh nhân này thì việc điều trị tổng thống cũng phải là cân nhắc vì là bệnh nhân đang có di căn não từ cái phổi này thì đối với một cái khối nhỏ như vậy và tính chất mạng tính của cái khối thì cái việc sử dụng tổng thống là nên cân nhắc vì nó sẽ làm tăng nguy cơ xuất huyết từ cái di căn não. Il va falloir ensuite, comme on l'avait dit, surveiller ce thrombus et très clairement, en fonction de l'évolution du thrombus sous traitement anticoagulant bien conduit, eh bien l'attitude thérapeutique va être différente. Le message pour le radiologue, ça veut dire qu'en cas d'événement thromboembolie veineux décrit sur un scanner, sur le contrôle suivant, il est impératif de bien décrire l'évolution de ce processus thromboembolie veineux parce que ça va impacter la prise en charge thérapeutique du patient. Thì tiếp theo của ca này là việc cần tiếp tục theo dõi và định hướng xử lý và sau khi điều trị
ngưng tự động. Thì nếu mà điều phối tăng thêm thì có thể là tạo ra thay đổi cái những điều mà bác sĩ chẩn đoán nặng cần phải nhớ đó là khi đọc phim theo dõi bệnh nhân có cái khối tĩnh mạch sâu thì chúng ta bắt buộc phải là so sánh cái mức độ lao động cũng là kích thước cũng là cái độ nào của nó so với phim ban đầu thì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến việc điều trị tiếp theo. Donc, comme je montrais ici, le tronc veineux illuminé gauche est déjà sténosé. Si en plus on rajoute une sténose ou une thrombose de la mécane supérieure, eh bien, le patient va développer un syndrome mécane supérieur qui est embêtant. Donc l'enjeu va être absolument de garder ce trajet et de le garder perméable, ce qui incite à anticoaguler. En revanche, l'évolution du thrombus, elle est importante. Le contrôle va se faire pendant de 3 mois. Ce qu'il faut savoir, c'est qu'un thrombus qui, au bout de 3 mois d'anticoagulation, n'a pas bougé, n'a pas changé, ne bougera plus. Au bout de 3 mois d'anticoagulation, poursuivre l'anticoagulation ne permettra pas de faire diminuer le thrombus. Le thrombus n'est plus que de la fibrose. Et ça, c'est important de décrire ce phénomène-là, parce que pour l'oncologue, ou pour le pneumologue, eh bien, ça permettra d'adapter les doses d'anticoagulation et donc de diminuer le risque hémorragique du patient. Donc, absolument, en cas de maladie thromboembolique-veineuse, décrivez l'évolution, stabilité, diminution, progression, parce que ça va impacter le traitement médicamenteux du patient et le risque hémorragique qui l'accompagne. Thì đây rất là về vai trò của việc là đánh giá theo dõi về khối mà trên cái PCT thì cái con đóng chúng ta phải ghi nhận cho bác sĩ điều trị bệnh nhân này là cái khối mà nó ổn định, nó suy giảm hay là nó tăng lên thì như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến cái điều trị sau này của bệnh nhân là sẽ tiếp tục chậm đông hay là tăng liều hay là giảm liều vì nó sẽ còn là ảnh hưởng đến cả nguy cơ sức khỏe của bệnh nhân. Ici, une illustration de ce phénomène. Vous aviez un patient qui avait ici cette hypodensité un peu marginalisée sur la paroi de la veine jugulaire interne droite. On retrouve ici 3 mois plus tard un aspect relativement inchangé. Alors ces épaississements pariétaux au niveau des veines, c'est typiquement au niveau du point d'entrée du cathéter à l'intérieur de la veine. Le fait qu'il y ait un épaississement peut probablement dire qu'il y a eu plusieurs tentatives de ponction, ce qui multiplie par 7 le risque de thrombose. L'absence de modification en 3 mois veut dire que ce thrombus ne se modifiera plus et qu'il n'est pas légitime de maintenir une anticoagulation curative à haute dose chez ce patient au long cours. Thì đấy một cái làm sao thì thì bệnh nhân cũng có một cái catheter của những tuyến tĩnh mạch trung tâm thì ở đây chúng ta thấy có cái nạp dây cầu thang của tĩnh mạch cả tại vị trí đi vào của cái catheter này ở vùng cổ và sau thời gian 3 tháng thì cái nạp dây thang tĩnh mạch này nó không có thay đổi tức là không có tiến triển thì ở đây phải là được ghi nhận trong cái phim CT theo dõi và để chúng ta xem được cái quyết định điều trị thì người ta sẽ không có duy trì thành công để mà để là các luôn. Donc, et la présentation va s'arrêter ici parce que le reste, à mon sens, est beaucoup trop orienté dans la thérapeutique ou un peu du plan radiologique. Les messages à retenir dans la prise en charge, dans la surveillance des patients atteints de cancer, c'est que la maladie thromboembolique doit être activement recherchée. Lorsqu'elle est identifiée, elle doit être surveillée et le sens de l'évolution doit être décrit. Et que les patients atteints de cancer thrombosent plus, mais saignent plus également. Et que ce que vous allez décrire dans votre compte rendu va impacter ces deux risques-là par la modification du traitement anticoagulant. Tên rất là về cái ngành học trong các bệnh nhân có ung thư kèm theo bệnh lý tắc đường của tĩnh mạch thì ta sẽ luôn là chủ động tìm kiếm các cái ngành liên quan đến tắc đường của tĩnh mạch bệnh nhân ung thư khi đã có
ung thư tuyến giáp huyệt khối thì là nguy cơ xuất huyết, nguy cơ xuất huyết cũng là nguy cơ huyệt khối tái phát và đều tăng cao so với những bệnh nhân khác. Donc, connaître le type d'anticoagulation que suit le patient permet d'avoir aussi un aperçu du risque qu'encourt le patient en termes de récidive ou de saignement au moment où c'est la réalisation. Thì bệnh nhân thì tiếp tục theo dõi về mặt là sử dụng thuốc kháng đông, bệnh nhân theo dõi và đánh giá chức năng của cái lực lượng tim mạch để xem là có thể là đúng hoặc là có thể thay đổi. On va s'arrêter là pour ce point parce que sinon c'est trop pharmaceutique. Thì thầy nói là người ta bài giảng này có lẽ là quá chuyên sâu so với là về mặt là chẩn đoán nặng, nên là có lẽ là thầy sẽ dừng lại. On va passer à la question. Và bạn thì có cái câu hỏi nào để đặt? C'est a priori assez éloigné du domaine du radiologue, mais je pense que c'est important, en tout cas de mon point de vue, c'est important d'avoir ces notions thérapeutiques quand on arrive au bilan des maladies thrombotiques et hémorragiques. C'est quelque chose qu'en général le radiologue connaît relativement peu, et pourtant c'est important de connaître ces éléments qui vont augmenter et diminuer le risque des patients et qui vont nous forcer à regarder tel ou tel type de complications, en particulier chez les patients cancéreux pour lesquels la qualité de vie est importante. Thì thầy biết là về cái lĩnh vực này nó hơi xa so với là chẩn đoán nặng, và nó là chủ yếu là nó liên quan đến mặt lâm sàng. Thì tuy nhiên thì là thầy vẫn đưa bài giảng này vào để cho mọi người có một cái góc nhìn về bệnh lý tuyến giáp huyệt khối tim mạch và bệnh nhân ung thư, và nó sẽ là vì là cái hiểu biết về cái bệnh lý này trong cái các bác sĩ chẩn đoán nặng là vẫn còn chưa nhiều, và nó sẽ là các bệnh lưu ý để đánh giá cái nguy cơ xuất huyết hay là nguy cơ huyệt khối ở khi mà bệnh nhân ung thư và có nguy cơ tuyến giáp huyệt khối tim mạch. Bạn chỉ có câu hỏi nào là je pense c'est bon. Merci. Xin cảm ơn các anh chị.